Nếu như quý anh chị đang cần tìm một căn nhà an cư, thuận tiện cho con cái học hành, di chuyển thuận lợi, đây là lõi của trung tâm Hải Châu ạ. Một căn nhà gần với chợ Đống Đa, gần trường học, gần bệnh viện, tiện ích thì bát ngàn. Vâng, một căn nhà phải nói là siêu phẩm, 4 tầng, công năng đầy đủ, 4 phòng ngủ, phòng khách, phòng bếp thiết kế rất là hiện đại và tinh tế, sát mặt tiền luôn nha. Mà tài chính thì chỉ hơn 4 tỏi đồng thôi, diện tích thì gần 45 m². Quý anh chị tìm đâu ra ạ? Rất là khó đúng không ạ? Bây giờ mời quý anh chị cùng theo chân Trâm khám phá căn nhà này, và đừng quên gọi ngay cho Trâm